Dạ dưa này là dưa sữa thôi. Bao tiền cân? Bán theo quả thôi. Bao tiền cân là để Có quả nào đã già, quả này đã già chưa? bao tiền quả? Em cho đấy chỉ quả trần. Hả? Dạ. Bao tiền quả? 50.000 ạ. Có 50.000 quả. Bé thế á? Bé thì bao nhiêu? Quả bé hơn 40.000 thôi. Quả bé thế. Mở hàng may mắn nhá. Dạ. Có vào. To. Để nó chín ăn luôn là hay như nào? Mày ăn luôn này anh? Vâng, ăn luôn ạ. Hay là chờ chín nha? Ăn luôn. Trời ơi, mồ hôi nó cứ giỏi như là nước thì mà. À là ơi, lấy đi xong rồi đi về đi. Thơm mà quả nào ngon mà. Quế 50.000 thôi. Sao nó có cồng cọc nhỉ? Nó nhìn nó gói như bí. Thôi nhá. Bán hả? Dạ. Này cứ về gọt ra giống dưa lưới hả em? Bán hả? Dạ. Gọt giống dưa lưới hả? Vâng. Ok. Cái này là còn ăn luôn à? Vâng. Bán như nào? 50.000 một quả. Cái trong kia còn quả to không? Đây đây. Cái bán quả bé 50.000 quả to. Quả bé hơn 40.000 ạ. Bán xong chưa? Xong rồi, đi thấy không? Chín nữa à? Dạ. Cái quả nào không quả này 50.000 nữa kìa. Quả 30. Con thử không biết là cái quả này như thế nào. Không, cái này ngon mà cô. Cô còn chưa biết quả thứ này. Đã ai biết gì sợ nó cứng như bí đâu. Về cứ thế là còn ăn là không chờ Vâng, chín vâng. à? Không có chờ thì chờ. Không biết rồi, không biết. 50.000 thấy không biết? 50.000 thấy không? Hết à? Hết rồi ạ. Không biết không Quế quả nào? 40.000 một quả. Đúng. 2 quả. Quả này 50.000, quả này 50.000. 5.000 tí thì quả đấy. Quả này 50.000. Quả 3, 2 quả 8.000. Chưa gì đấy. Dưa sữa chị ơi. Ăn không? Có lấy không? Không không, em biết quả bao nhiêu tiền. Quả này nhỏ đấy. Quả này nhỏ nhất còn gì nữa, hết cả 30.000 không? Chưa ăn bao giờ. Ở trong nó như kiểu sữa ấy kìa. Mồ hôi thì giỏi như là nhuộm nước ấy rồi. Hôm nay thời tiết. Hôm nay thời tiết nó cũng nóng cơ ạ. Dạ. À vâng vâng. À có cái 50.000 vào đây. Quả này 50.000 kìa. 50.000. Vâng. Đấy không ạ? Vậy ạ. 80.000 thôi. Không, cái này cho bán đúng giá rồi không? Đúng cả. Cô nhá. Đâu ạ? Ăn mà con nhỉ? Như là em đâu? Không, quả đấy là 50.000. Dạ. Dạ, sữa. Ăn như nào? Ăn như sữa à? Dạ. Trong nó như kiểu sữa ấy, ăn như sữa ấy. Ngon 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 ạ. Em bán một quả 50.000 quả. 50.000 ạ. Ăn ngon không? Em chưa ăn. Ngon ngon gì ạ. Em đảm bảo là ngon luôn. Ngon thật. Có nóng được à? Vâng. Mấy quả này? Vừa chín hết rồi chị ạ.
Rồi cái này tôi đây anh ơi. thế mà em ăn nó giờ xong cái gì đây giờ cũng không mình còn được tiếp còn nó quay đâu còn nhờ mình vẫn đưa tiền cho mình nhiều mua bạn cũng ăn phải tao hỏi chọn hết rồi bây giờ tao hỏi chọn hết rồi ba quả này phải bán giảm giá chứ bà nhỉ sao mà đây để bằng cho mình Cái này không phải gì. đứng từ nãy là hỏi tranh nhau ai tranh nhau không phải chưa thấy bao giờ đúng rồi chưa biết là hồi ấy không phải về nhà ăn rồi mới biết được cái này em đây hết rồi à Hết rồi chưa? sao lại có 3 quả ở đây rồi mày phải lên tiếp đi ăn được tiền chưa ăn bao giờ mới để tò mò À vâng, quả này ngon lắm bà. con làm sao biết đứa mà nó đi qua đây nó vừa hỏi mà con không quen nó quen với chị hỏi nó còn ngon lắm con nói với bà lần sau hả mua tiếp Vâng. Các bà lần sau ủng hộ cháu nhá. ok nhưng mà là phải đặt biết mới được À vâng. biết bán ở đâu mới được Này nhà ngoài nào? Đi vào đây.
Ừ.